Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngọc Khanh xin thân ái gửi lời chào tái ngộ đến quý Phật tử, quý khán giả đang theo dõi chương trình Thân Khỏe Tâm An trên băng tần 57.15 của Viện Phật học Bồ Đề Phật Quốc. Đồng thực hiện chương trình ngày hôm nay với Ngọc Khanh vẫn là bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh. Xin chào bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh. Dạ, xin chào Ngọc Khanh, xin chào quý vị khán giả. Kính thưa quý vị, đây là tuần thứ 2 mà chương trình Thân Khỏe Tâm An được cái vinh hạnh là mời được vị bác sĩ chuyên khoa về phổi, cũng là một vị bác sĩ chuyên chăm sóc cho các quý bệnh nhân trong phòng chăm sóc đặc biệt, phải không thưa bác sĩ? Yes. Dạ. Thì bây giờ Ngọc Khanh xin mời bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh chia sẻ cái đề tài ngày hôm nay. Cảm ơn Ngọc Khanh. Dạ. Thưa quý vị, hôm nay mình sẽ nói về cái bệnh gọi là hội chứng của COVID, là hội chứng COVID kéo dài. Thì thưa quý vị, thì hôm nay cũng có bác sĩ Hakim đã tới với mình. Thì là một bác sĩ chuyên khoa về bệnh về phổi, pulmonary và critical care. Thì bác sĩ Hakim được rất là nhiều các bác sĩ trong cộng đồng giới thiệu tới bác sĩ Hakim, tại vì khi bệnh nhân bị một cái triệu chứng sau Covid và họ bị khó thở hay là những cái triệu chứng rất là kỳ cục, thì cho nên là bác sĩ Hakim được rất là nhiều kinh nghiệm, vì là người chuyên khoa thì được rất là nhiều bác sĩ gia đình giới thiệu tới. Thì hôm nay mình cũng muốn nhờ bác sĩ Hakim chia sẻ là cái triệu chứng của Covid kéo dài như thế nào, và cách đối phó như thế nào và định bệnh làm sao. So Dr. Hakim, I just told the audience that you're a specialist in the pulmonary, and that a lot of the local doctors refer to you for complications and issues relating to pulmonary and COVID-related condition. So you get to see a lot more than most of us, and so you can share with us what kind of symptoms that they have. But then before we do that, what is long COVID? So we can have a definition for you. So what happened in the last year, we noticed that some percentage of patients with COVID, they continues to have symptoms. Got it. And some of them actually, after fully recovered, became asymptomatic. They have relapse of these symptoms. Okay. So slowly, I mean, the term long COVID, post-COVID syndrome start coming into the picture. I see. So let me share that with our audience. So thưa quý vị, là cái mình nói là hội chứng COVID kéo dài, nhưng mà cũng có thể nói là cái từ mình dùng là hậu Covid. Tại vì cái bệnh Covid này đôi khi đó là có người họ bị rồi họ hết bệnh, rồi một thời gian lâu tự nhiên lại trở lại những cái triệu chứng cũ hoặc triệu chứng mới. Cho nên đó là cái từ mà hậu Covid hoặc là Covid kéo dài, thì cái định nghĩa đó vẫn đang các bác sĩ vẫn đang tìm hiểu, vì chưa có rõ ràng lắm. Nhưng cái điều chính là hết bệnh mà lại có triệu chứng lại, hoặc là cái triệu chứng nó kéo rất là dài. So looking back, we noticed that actually the number is frightening, For example, like in the United States, since COVID started, we had close to maybe 80 million cases of COVID. Now, we noticed that the study is different. Between 10 to 30% of them continues to have some problem after they recovered from the acute infection. That is a scary number. Scary number. Thưa quý vị, thì bác sĩ Hakim nói tới thời điểm này là có 80 triệu người dân Mỹ bị cái COVID, và khoảng 10 đến 30% là vẫn còn triệu chứng của COVID sau khi bị bệnh COVID cấp tính. Và đó là con số rất là dễ sợ, theo bác sĩ Hakim nói. And initially we thought that the symptoms going to be mainly respiratory related, such as shortness of breath or cough. But actually we found that one of the most common symptoms in long COVID is severe fatigue. Severe fatigue. Wow, thưa quý vị, hồi đầu tiên thì tại vì ai cũng nghĩ là cái vi trùng này là nó đánh vào cái phổi, và cái vấn đề kéo dài là cái khó thở. Nhưng mà không ngờ nó trở thành cái vấn đề là bị mệt mỏi, quá độ với cái mức mà mình kiệt sức luôn, và cứ kéo dài như vậy. That is interesting. And the second thing we noticed that a large percentage, maybe up to 70%, have some sort of cognitive or neurological symptoms. Is that right? Wow, tức là thưa quý vị, trên 70% là thấy là nó có ảnh hưởng tới cái hệ thống thần kinh và cái não, và cái đầu mình ông nói là brain fog, cái đầu mình nó giống như là có sương mù, tức là bị hoang mang.
And unfortunately, when you look at the symptoms of long COVID, it can affect any part of your body, from the head to toe. I see. Thưa quý vị, thì nếu mà nhìn một cách khác á, thì cái COVID này nó ảnh hưởng từ đầu tới chân, từ trong ra ngoài, không thiếu chỗ nào trong cơ thể mình hết. Now, the common one again will go back to the lung. Some of these people will continue complaining of shortness of breath, especially on exertion, and cough. But again, a lot of them complain of some headache. They feel again severe fatigue, and they feel like what we call like brain fog, which is they cannot really find words when they want to talk, or they have problem doing multitask at the same time. Yes. Then you can go down. Actually, they will have sometimes GI symptoms, and they will have some neuropathy symptoms, even skin rash. All of it related actually to COVID. Thế là cái COVID này nó ảnh hưởng từ cái đầu mình cảm thấy bị hoang mang, cho đến bị cái da của mình nó bị đỏ, bị rash, bị đỏ, hoặc là tê chân tê tay, hoặc là những cái đường tiêu hóa mình nó không có được bình thường. Mà cái mà vị bác sĩ nói về hoang mang là bác sĩ nói rằng là đang nói chuyện mà không biết tới cái từ đó muốn nói mà không nhớ là chữ gì để nói đó, thưa quý vị. So, Dr. Hakim, when you interact with these kind of patients, I have not, but when you talk with someone like that, what is it like? Again, the problem, this entity is still not clear because there is no agreed on definition. Yeah. But what we know, I mean, like if you go with the CDC, if symptoms lasted more than 4 weeks, that they consider it as post-COVID syndrome. Yes. The World Health Organization goes, if the symptoms occurred within 3 months from the initial infection and lasted 2 months, like 8 weeks, they'll consider it long COVID. A lot of people start getting interest in this entity, and you can see a lot of pop-up clinics, just dealing with post-COVID. I see. But because unfortunately, when we talk about what to do for them, it will require like multidisciplinary approach for the treatment. I see. Thì bác sĩ Hakim nói là, tại vì trong nước Mỹ đó, thì bên CDC họ nói là sau 4 tuần mà mình có triệu chứng thì gọi là post-COVID. Nhưng mà cái World Health Organization thì nói là sau 90 ngày mà mình có triệu chứng thì gọi là post-COVID, mà kéo dài tới 8 tuần, 18 tháng. Cho nên trong thời điểm này thì cũng chưa hẳn là mình biết là phải làm cái điều gì, tại vì cũng nhiều người vẫn đang tìm hiểu về cái post-COVID này để mà cách chữa trị như thế nào, vẫn đang trong cái giai đoạn tìm hiểu, thưa quý vị. Và hồi nãy là hình như bác sĩ Bảo Khanh có nói là bác sĩ Bảo Khanh không có nhiều bệnh nhân như vậy ở phòng mạch, nhưng mà vị bác sĩ này có nhiều, phải không? Đúng rồi, viện này có nhiều tại vì ông phải tiếp xúc rất là nhiều khi ta giới thiệu tới. But Dr. Hakim, I was just kind of wondering from your personal perspective, when you're actually dealing with a patient that has a brain fog, what is it like talking with them? And most of these people are frustrated because they go to different doctors and no one have any answer for their symptoms. I mean, this entity of long COVID just start coming on, and physician actually start getting aware of it. So it's very frustrated for a physician, for the patient to go to the doctor with symptoms because he wants answer. Why do I have these symptoms? But how about you? What is your feeling? Like, is it talking to like a demented person, or what is it like when you talk with them? Did they frustrate you? Actually, most of the patients, they came to me because of their respiratory symptoms. So I may have a little bit something to offer them. First to make the diagnosis and then see if I can give them some treatment for the respiratory part. But the more important part actually is, again, to me, is the neuro and the cognitive symptoms. These are the more difficult to treat and need special approach. I see. Thì thưa quý vị, thì bác sĩ Hakim nói là đúng ra thì tại vì các bệnh nhân tới với ông là về phổi nhiều hơn là về cái bệnh về cái đầu. Nhưng mà đó, tuy nhiên là ông bảo ở bên bệnh viện UC Irvine cũng có một cái clinic và cũng nhiều clinic các nơi bắt đầu đang gọi là phát triển để mà deal với cái chăm sóc những người mà bị COVID này. Thì theo bác sĩ Hakim nói thì mấy người bệnh nhân này họ rất là bực bội, tại vì họ không hiểu họ bị cái gì, họ không có nắm rõ được là họ bị làm sao, và hoang mang nữa, không biết là phải làm gì nữa, không biết phải làm gì hết. Yes. So you mentioned
earlier about the possible etiologies to this? Unfortunately, still, I mean, studies going on to find out why these people end up with long COVID. Yes. But so far, I mean, nothing clear. Is it related to the virus itself, causing damage in the neurosystem? Yes. Or is it because of the circumstances of Yes. these people? Yes. Like when they get COVID, they get very scared, they lack sleep. But so it's still not clear where It is. where it is at this point. You know. Now you did mention earlier the fact that might be some micro clots circulation. Can that be affecting the brain or the tissues of the head or something? Yes, we know one of the complications of COVID in general is blood clots, which can affect any part of the body. Yes. So the question, are these people having like a tiny blood clots in their brain interfering with their activities? It's a possibility, but nothing definite yet. I see. Thì bác sĩ Kim nói là vì mình cũng chưa biết chính xác là tại sao bị những cái triệu chứng như vậy. Nhưng mà quý vị cũng nhớ là trong những người mà bị Covid đó, họ cũng chịu những cái thuốc loãng máu. Thì họ nghĩ là đôi khi những cái máu đông á, nó bị tắc nghẽn trong cái đầu của mình. Có thể một cái nguyên nhân tạo ra cái tình hình mà mình bị giống như bị stroke á, nó hoang mang, nó bị hủy đi cái tế bào ở đầu mình. Mình không có tỉnh táo nữa. Không có tỉnh táo nữa. Thì mình cũng có đọc một cái bài đó Ngọc Khanh bên báo Nature. Nó cũng nhắc tới cái vụ là nó thấy là cái hệ thống não của mình á, nó bị teo đi một phần cho những người bị Covid này. Đó là một trong những cái lý giải. So Dr. Hakim, so there are some people postulating that like you were saying, it attacks the nervous system, the brain in particular, and different cranial nerves. Do you think that might explain why they have like taste symptoms difference or smell different? Does it affect those areas? Yes, it does. I mean, some studies showed that the area where the nerve, which is responsible for the smell in the brain, if they did some MRI study and showed that area actually got damaged from COVID. I see. So yes, there is something for that, I see. And the vagus nerve too, I heard maybe? It affects the heart rate and the GI and the breathing? Yeah, I mean, even for the heart, you have to, I mean, one complications you hear about it sometimes is like, this is after the vaccine, which is like inflammation around the heart. But for post-COVID, yes, these people sometimes have what we call palpitation and cardiac arrhythmias. But the main problem with long COVID, I think it's going to be a major impact on our health system and on even economy, because up to 1/3 of these people cannot go back to their previous job. Oh goodness. So quý vị, thì nếu mà mình nói là 80 triệu người mà 10 tới 30% là người này bị long COVID, và bác sĩ Hakim nói là cái số người mà bị disability, tức là bị tiếng Anh gọi là cái gì? Bị khuyết tật đó hả? Khuyết tật vì ông rất là lo cái vấn đề đó hơn tất cả mọi thứ khác, là thiên hạ bị disabled rất là nhiều và không trở lại đi làm được. Thì trở lại cái bác sĩ kia nói vừa rồi, đó là một trong cái nguyên nhân khác là có thể là cái hệ thống cái vi trùng ấy, nó đánh vào cái não của mình và cái hệ thống thần kinh của mình, để mà đúng cái điểm trong đầu mình có biết được, cái là MRI thấy đó là cái điểm mà nó điều khiển cái khứu giác của mình, cái vị giác của mình đó, vị giác, với cái mũi của mình là cái khứu giác, là hai cái luôn. Thì họ thấy rõ ràng cái MRI show nó đánh vào cái bộ phận đó. Yes. Và những cái hệ thống thần kinh đầu nó có thể liên quan tới tim và đường tiêu hóa, nó cũng ảnh hưởng luôn. Mà cái thần kinh là cái đầu tiên quan trọng nhất là đã bị chi phối rồi. Thì bây giờ bác sĩ Hakim đang lo về vấn đề disability. So how do you think the disability is going to affect? What is the concern? I mean, the concern, if you have 1/3 of these people cannot go back to work, they're going to be on total disability. Which actually nowadays, I mean, you can fill the form for total disability for these people, and the government will accept it. If you have the diagnosis. And if 1/3 cannot go back to work at all, and the other 1/3 actually who can go back to work, but they cannot do exactly the same job they used to do. So you're going to end up with a lot of people disabled. I see. All right.
Thưa Bác sĩ Khanh. có muốn chia sẻ chút xíu không? Thưa quý vị, bác sĩ Hakim trở lại vấn đề là 1/3 của các dân chúng mà bị Covid sẽ không đi làm lại được. Thì đó sẽ ảnh hưởng kinh tế của nước Mỹ rất là nhiều và thế giới. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa kết thúc phần 1 của chương trình và xin đừng rời màn ảnh, chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát để mà tiếp tục với phần 2.